ngay đường bay luôn. Đang đến tham quan cái bảo tàng của Phòng không không quân Việt Nam. Sẵn là review cho các bạn xem luôn. Chào mừng các bạn đến với kênh Tấm Vlog. Xe đó dễ chạy mà. Đây là cái bàn đạp. Trong cái bảo tàng này nó rất là nhiều loại máy bay. Mình thấy hay review cho các bạn xem chơi. Đây là trực thăng vũ trang nè các bạn. Trực thăng nó có nhiều loại, trực thăng cứu hộ, trực thăng du lịch, trực thăng này là trực thăng vũ trang. Hai bên cái cánh nó có gắn những cái ống hỏa tiễn. Mình đến gần đó mình thấy nó rất là khủng, rất to. Còn đây là loại trực thăng UH-1 của Mỹ nè. Trùng trống có 2 cái trùng trống nè. Rất là dễ, đơn giản của nó. Bên đây là trực thăng của Nga, Mi-17, Mi-18. Trùng trống nó có 5-6 trùng trống luôn, to gấp đôi cái trực thăng của Mỹ. Cái loại Mi này thì nó chở khoảng 8 đến 10 mấy người đó. Cái thằng UH-1 này thì chỉ có 4 đến tối đa là 8 người, nếu mà nhỏ nhỏ. Được cái là tính cơ động nó gọn, tác chiến trên đồng bằng, trên vùng trong nước là ok. Bên kia là 3 cái chiếc nít, máy bay chim kích các bạn. Chim kích là máy bay nó tác chiến trên không, có nghĩa là máy bay này bắn máy bay kia. Đây là loại máy bay chim kích đây. Còn máy bay mà cường kích là máy bay ném bom. Ở đây như là không có máy bay cường kích. Đây cũng có một chiếc máy bay cánh quạt chuồn chuồn đây. Máy bay này là nhiệm vụ nó bay trinh sát nắm tình hình chính. Quay từ phía sau của cái chiếc F nữa. Những cái chiếc máy bay này là nó hết giờ bay rồi, động cơ cũng hư hết rồi. Làm bảo tàng để trưng bày chơi. Đây là một chiếc máy bay phản lực loại nhỏ. Các bạn cũng có thể đến đây tham quan, và trong đây nó có một cái quán trong khuôn viên của cái bảo tàng này, nằm ở chỗ số 87 đường Thăng Long, quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh. Có thể đến đây vừa ăn uống vừa tham quan xem máy bay đồ luôn. Trong khuôn viên rất là mát, rộng rãi, có chỗ để xe an toàn luôn. Đặc biệt có các em nhỏ thì rất thích xem máy bay này.
trực thăng rồi máy bay phản lực rồi vân vân, có đầy đủ, gọi là bảo tàng không quân phía Nam. Ở đây hình như họ không có bán vé đâu, chỉ có mình vào đây mình chơi, mình ăn uống rồi mình xem luôn, rất là tiện lợi. Cảm ơn các bạn đã đến cái kênh và ủng hộ kênh trong thời gian qua. Nếu các bạn thấy hay thì các bạn cho mình một like, comment và share video, ấn subscribe các bạn nhé. Mến chào các bạn và hẹn gặp lại những video tiếp theo.